Kính thưa quý vị, tính lũy kế 7 tháng đầu năm nay, xuất khẩu cá tra của Việt Nam đã thu về hơn 1,6 tỷ đô la Mỹ, tăng 78% so với cùng kỳ năm ngoái và tương đương với xuất khẩu của cả năm 2021. Tuy nhiên, xuất khẩu cá tra trong tháng 7 bắt đầu có xu hướng chững lại. Mặc dù vẫn tăng 47% so với cùng kỳ năm ngoái, đạt 186 triệu đô la, nhưng lại là tháng có giá trị và mức tăng trưởng xuất khẩu thấp nhất từ đầu năm đến nay. Sau khi đạt đỉnh 310 triệu đô la vào tháng 4 năm 2022, sau thời điểm diễn ra các hội chợ thủy sản quốc tế tại Mỹ và châu Âu, xuất khẩu cá tra bắt đầu hạ nhiệt dần trong các tháng tiếp theo. Xu hướng đó thể hiện ở cả hai thị trường, Trung Quốc và Mỹ. Xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc đã đạt đỉnh 113 triệu đô la vào tháng 4, nhưng tới tháng 7 giảm xuống còn 44 triệu đô la. Tuy nhiên, lũy kế 7 tháng đầu năm, xuất khẩu cá tra sang Trung Quốc vẫn tăng gấp hơn 2 lần so với cùng kỳ, đạt 451 triệu đô la, chiếm 28% tổng giá trị xuất khẩu cá tra của Việt Nam. Với sản phẩm cá tra Việt Nam tại Trung Quốc, thị phần còn khiêm tốn so với nhu cầu nhập khẩu cá đông lạnh của nước này. Hiện nay, cá tra đông lạnh của Việt Nam chỉ chiếm 14 đến 15% nhập khẩu cá đông lạnh của Trung Quốc. Việc Trung Quốc nới lỏng cơ chế kiểm tra Covid, không đình chỉ nhập khẩu khi phát hiện các lô hàng bị nhiễm virus corona sẽ giải tỏa được các áp lực tâm lý cũng như chi phí, thời gian cho việc xuất khẩu cá tra cũng như các sản phẩm thủy sản khác sang thị trường này. Xuất khẩu cá tra sang Mỹ cũng chạm mức cao nhất là 81 triệu đô la vào tháng 4, nhưng cũng đã rơi xuống mức thấp nhất trong 7 tháng đầu năm, chỉ đạt 32 triệu đô la trong tháng 7, thậm chí đã giảm 4% so với cùng kỳ năm 2021. Xuất khẩu cá tra sang Mỹ từ năm 2021 tới nửa đầu năm nay có được mức giá tương đối cao, nên giá trị xuất khẩu thu về khả quan. Tuy nhiên, sau thời gian tăng nóng, nhà nhập khẩu Mỹ đã bắt đầu điều chỉnh giảm giá vì lượng tồn kho tăng và tiêu thụ tại thị trường cũng chậm lại bởi các yếu tố logistics. Nhìn chung, theo đánh giá của doanh nghiệp cá tra, thì sản phẩm này vẫn có nhu cầu tại thị trường Mỹ cũng như các thị trường khác trong bối cảnh lạm phát hiện nay. Tuy nhiên, giai đoạn nửa cuối năm, giá xuất khẩu sẽ giảm dần. Tính tổng 7 tháng đầu năm 2022, xuất khẩu cá tra sang Mỹ vẫn cao hơn 92% so với cùng kỳ năm 2021, chiếm 24% tổng xuất khẩu cá tra của Việt Nam. Dù Mỹ và Trung Quốc chi phối xu hướng xuất khẩu cá tra theo hướng chững lại hoặc giảm dần, nhưng có nhiều thị trường vẫn giữ được mức tăng trưởng lạc quan cho cá tra xuất khẩu của Việt Nam. Điển hình là thị trường đơn lẻ thứ ba, Mexico vẫn giữ được mức tăng trưởng cao 87% trong tháng 7. Năm 2022, lạm phát tại Mexico tăng cao kỷ lục trong 22 năm qua. Người tiêu dùng Mexico giảm chi tiêu cho các sản phẩm thực phẩm giá cao. Nhưng với lợi thế về cạnh tranh, lại thêm thuận lợi thuế ưu đãi theo hiệp định CPTPP, cá tra Việt Nam vẫn là sự lựa chọn ổn định của các nhà nhập khẩu thủy sản Mexico. Xuất khẩu cá tra sang hai thị trường còn lại là trong top 5 là Thái Lan và Brazil đều tăng hai con số trong tháng 7, tăng lần lượt là 40% và 34% so với cùng kỳ. Dự báo xuất khẩu cá tra các tháng cuối năm sẽ không giữ được mức tăng trưởng cao như đầu năm vì giá xuất khẩu sẽ giảm và nhu cầu cũng không tăng nóng như đầu năm. Tuy nhiên, cả năm 2022, xuất khẩu cá tra vẫn có thể cán đích khoảng 2,5 đến 2,6 tỷ đô la, mức cao kỷ lục trong lịch sử của ngành cá tra.